And this is your family come here to visit. Mother. Đây, dạ. Mọi người, hiện tại tụi mình đi từ lúc 5 giờ từ nhà ra tới ngoài chợ nổi, qua tới ngoài Cái Răng luôn. Thì hiện tại bây giờ là đã 6 giờ 18 20 rồi mà mới kiếm được chiếc tàu. Tụi mình không có định đi ghép ở vé như mọi người, mà tụi mình đi một chiếc tàu nhỏ đi cho nó vui. Hiện tại thì bây giờ đang 6 giờ nhưng mà cái chợ nổi còn rất là tấp nập. Mà nghe nói là bây giờ cái thời gian chợ nổi là mới đúng là để cho khách du lịch, còn sớm thì để cho các thương lái người ta buôn thôi. Ủa chị ơi, giờ này đi mới là đúng của khách du lịch đi đúng không chứ? Dạ. Giờ này đi là vừa. Đi sớm quá thì không có khách du lịch mà chỉ có buôn bán thôi. Ủa chị ấy, khu này là khu tập trung chợ nổi luôn rồi đó hả chị? Chế giờ em muốn ăn theo kiểu như là mấy chiếc xuồng mà ăn ở trên đò mình luôn á, là bây giờ là mình chạy đi kiếm người ta hay là người ta kiếm mình? À rồi. Chứ biết chiếc tàu nào ngon không ta? Dạ. Chứ chợ đây cũng không biết chiếc tàu nào ngon nữa. Xíu cái đầu tiên á, con ớt cay lắm luôn. Ủa mình bán là cái gì vậy cô? Bún riêu cua, hủ tiếu, bánh canh cháo lòng, bún thịt nướng. Cô ơi, bán làm con tôm mì tươi với một cái bún thịt nướng đi. Ở đây có cả người nước ngoài, người Việt mình, họ tấp nhau trên cùng một chỗ nè. Cái cô này cô bán dạng như là đồ ăn sáng, thì mọi người sẽ kiểu như đi chơi mà, thì mọi người sẽ tấp lại ăn du lịch. Ủa cô một phần là bao nhiêu cô? 50 là phần nào cũng vậy? Dạ. Có mức giá nào không hay là cô có một phần một à? Không xương thì 45, còn bình thường là 50. Không xương là 45, còn bình thường là 50. Chú ơi chú. Cà phê, chú cà phê với cà phê sữa bán làm sao? Ở đây mình con ly cà phê đá, ly cà phê sữa đi. Excuse me sir, we remember. Is that sport you? No, that's about it. No, Thank you. 1 million dong. Okay. Where are you from? Hà Lan, Ireland. Netherlands. Okay. How long have you been here? Yeah. In Kanto, Yeah. Vietnam. In Cần Thơ. One day. One day. You travel around Vietnam. Yeah. Cool. Yeah, I work as an English teacher in Saigon. And this is your family come here to visit. Mother. Đây, dạ. Tên gì không? Thank you. Have a good day. 50.000. Mỗi phần ăn được là 50.000. Khi mà cái phần không có xương thì là 45.000. Ly cà phê 10.000, ly cà phê sữa 15.000. Giống như là nguyên một cây nem vậy mọi người. Một cây nem thịt nướng, cây nem nướng. Hầu như mọi người đi chơi họ đều sẽ ăn, thì nó không phải là ăn sáng bình thường mà nó là trải nghiệm ăn sáng trên sông. Mọi người ngồi với nhau vậy. Thôi mọi người thấy không? Hôm nay có người Việt mình cũng có, người nước ngoài cũng có rất là nhiều. Bữa nay là mới thứ 6 thôi, mình không thấy là đông. Mà bình thường là ngày mình thường mấy ngày nào mình đông? Thứ bảy chủ nhật. Bữa nay thứ 6 là nó thứ 6 thứ bảy chủ nhật là cuối tuần nó mới đông. Còn ngày thường thì chợ vẫn hợp nhưng mà khách thì không đông. Dạ. Dạ. Nhiều. Bữa nay là nó nhiều chưa hay là mai nhiều hơn đó chị? Ngày mai mốt nhiều lắm. Ủa cái vườn trái cây là ở trong kia nữa hay sao? Nữa. Mà giờ đâu nói gì đâu chứ đâu có trái cây. Quan trọng là bây giờ nó chỉ chưa có mùa đúng không chứ? Đúng rồi. Dạ. Thì nước mắm thôi, đừng thương thịt thôi mà. Ăn xong rồi đó mọi người. Trời xuống là bà cho
Chèo xuống đó cho em cái nữa nha. Giờ mình chèo xuống dưới kiểu như lò hủ tiếu với kẹo. Phạt lỗi em trai rồi. Cho mày dính nha. Dạ dạ. Bye, see you later. Mọi người thấy không? Mọi người kè nhau ăn theo cái tạo hình du lịch đó, thì hiện tại bây giờ là gần 7 giờ, 6 giờ 50 mà vẫn còn rất là đông. Đặc biệt bữa nay là ngay thứ Sáu thứ Bảy Chủ nhật thì nó sẽ đông hơn một xíu. Lên là họ có trở về không hay là để hồi tưởng để hồi tưởng lộn nó đòi lên đây luôn. Cái này là mua vé hay sao á chứ? Không có đi đò dễ. Thôi chút nhỏ. Có vé gì không chứ hay là người ta nói dán cái mã này để hồi biết xuống tàu, mình cũng chưa hiểu gì đang xảy ra nữa. Kẹo dừa không đường 35.000 một túi. Ủa chế cái này là đang ăn thử phải không chế? Cái kẹo dừa không đường là nói luôn đó không chế? Cái này là kẹo dừa không đường hết đó hả? Cái này là kẹo dừa. Là cái nào cũng không đường hết trơn hay sao? À chỉ có cái giữa là không đường. That is different. That is not authentic. Nó vẫn ngọt mà nó ngọt theo kiểu tự nhiên á. Cái này một bịch nào cũng là 35 hả chị? Có bịch nhỏ chứ bịch 25. Bịch nhỏ có loại không đường không? Là cái này nè. Là bịch này là loại không đường phải không? Ủa chị cái này kẹo dừa không đường là làm vậy là họ nó ra kẹo hả chị? Nó đặt lại rồi không ép ra kẹo. Pizza hủ tiếu, thì nó là hủ tiếu chiên, kiểu như hủ tiếu chiên giòn á. Em bóc miếng ăn thử. Ăn cái chà bông, giống như là cơm cháy chà bông vậy. Bây giờ là 7 giờ rưỡi, tụi mình cũng đi hết chợ. Đây là video để cho mọi người tham khảo được là ở trên chợ nổi có gì. Đây là chợ nổi Cái Răng nha mọi người. Tạm biệt mọi người, hẹn gặp mọi người ở video lần sau.